Đấy, đây là Flamingo ở Cát Bà này. Còn đây là biển trước mặt Flamingo nhá. Đẹp không? Ngoài kia đấy có mấy cái thuyền vẫn đang bơi, mọi người nhìn rõ không? Nói chung ra Cát Bà chơi cũng được, cũng đẹp mà gần. Từ Hải Dương mình đi xa, đi ra thì không xa. Mọi người lên làm một chuyến, tự đi xe máy đi được mà. Còn đây bãi biển này, bãi biển ở trước Flamingo đấy, sóng đánh là khá to. Sóng đánh khá to đây, bãi biển này tắm được nhá. Ôi cái cây bàng nó lấp rồi. Ok chưa? Flamingo.